University. I would like to welcome you and attend to an international workshop on the gate of research, training, and production development for restructuring the forestry sector of Vietnam as an occasion the 50th celebration of Vietnam Forestry University. Job present with a guest engagement representing cooperation support to our university. I wish you a good health and happiness. Ladies and gentlemen, Vietnam Forestry University established in 1964 with mission to involve to leading university, providing training by highly qualified personnel in order to meet the development requirement for agriculture and rural development. Looking back at the history of 50-year development, Prudential's achievement for Vietnam Forestry University are as follows. 1. About training and education. Vietnam Forestry University is at the in front of innovation of both programs, curriculum, teaching method, and scaling professional development. So far, VFU has trained 32,000 engineers and bachelors, more than 2,300 master and PhD. Currently, there are 18,000 students in 22 undergraduate major, 7 major, and 5 doctoral major. We are now performing a joint advanced training program with Colorado University State, United States. 2. About scientific and technology development. Vietnam Forestry University is one of the most important scientific research center of forestry, environmental protection, prevention, and reduction for natural disaster. Our university has shared with numerous research programs at state level and hundreds and military level. Moreover, VFU has carried out science and technology transfer projects at local level, such as the 5 million hectare project, the forest inventory project, and 1 million cubic meter of wood panel program. Every year, there are several scientific research projects from students that have been awarded by Ministry of Education and Training and Fund of Innovation, Science and Technology, and International Forest Award. 3. About international cooperation and integration. Vietnam Forestry University has been actively expanding cooperation relations with many international organizations and institutes around the world. VFU has received many projects with a budget of millions of dollars. More than 420 lecturers has been trained abroad, and currently the 100 letters are going master and PhD around the world. VFU has been receiving many international efforts. Volunteers come to work. So far, VFU has trained for now in Cambodia more than 300 engineers, master and PhD. For effective implementation of training, infrastructure, and facility contribute to the protection and improvement of ecology and environment. Proud to say that there are only few universities has such beautiful and fresh scenery as VFU, with more hundreds, with over 100 forest hectares, with more 200 species and native plants brought from throughout the country and areas on compared on an 18 hectares on compared to VFU meets requirement international standard. 5. Effective human resource. Vietnam
Forestry University, the performed training and development of its staff, particularly lecture and researcher, with more than 100 staff, more than 600 lecture, amongst with 3 professors, 115 associate professors and PhD, and more than 100 staff are studying abroad. Where was honored its outstanding contribution to human resource development of the country. Additionally, in 2009 and for 45th anniversary its founding, Vietnam Forestry University was awarded by a title of Heroes of Naval Innovation period. In 2014, for 50th anniversary, Vietnam Forestry University has been awarded by first class independent medal. Ladies and gentlemen, during 50 years development, the Vietnam Forestry University has been focusing on education, scientific research, and high quality human resource development. The achievement has very remarkable. However, VFU is now facing its challenges and opportunities, especially orientation in education and training research for development for the forestry sector. Therefore, it's necessary to pursue a strategy that's leading university towards international integration. For strategy, Associate Professor Dr. Phạm Văn Chương, Vice President of VFU, will present a report about the development strategy of Vietnam Forestry University later. With high expectations for the following year, this workshop is a great opportunity exchange to share experience. The opportunity to cooperate with colleagues and partners. I hope that Vietnam Forestry University will receive many contributions and support from participants of this workshop for Vietnam Forestry University. This question has been raised in many years, but some activity have been done in this context, but it still remain many problems and issues to be raised. How to link between research, education, training, and production in forestry sector. Today is very good opportunity for all of us to sit down here and to discuss and to give comments and to present and to propose the solution. On behalf of Administration of Forestry of Vietnam, I would like to present to you very shortly how orientation of forestry development in Vietnam in next years. It's considered as a question for you in this workshop and to be discussed. I'm very sorry I will present this in Vietnamese and I would like to the interpretation here into English, which will be presented in more detail later in the workshop. Thirdly, people participation in improvement of forest governance and poverty elimination in Vietnam project, which is implemented in collaboration with Action Aid. And fourthly, support to the forest law enforcement, governance and trade process, which is also known as EU FLEGT. The total bilateral contribution from the government of Finland to the Vietnamese forest sector since 1996 has been approximately 33 million euros. In addition to the bilateral government-to-government program, Finland has also been supporting Vietnam through multilateral channels, most notably through the United Nations system. In this regard, Finland is currently supporting Vietnam's forest inventory
through a Food and Agriculture Organization of the United Nations implemented global program in which Vietnam is one of the pilot countries. The objectives and emphasis of the Vietnamese-Finnish cooperation in the forest sector have changed over time, depending on the growth and development trends of the country. Some years ago, interventions focused more on forestry and livelihood linkages and sustainable forest production. Today, in addition to climate sustainability, transparency, good governance and anti-corruption are among the core principles that guide the collaboration between Vietnam and Finland, also in the forest sector. A major share of the current bilateral forest sector support has been directed into developing and institutionalizing the management information system for the forest sector to facilitate decision-making and sustainable and transparent management of forest resources. Reformist system, once up and running, will enable the Vietnamese agencies to transfer information in a standardized format. It will also enable monitoring of the forest resources in a cost-effective manner and link with red and flaked activities. By the end of the project in 2018, the reformist system will be operational in all provinces. Ideally, it will be a platform and a tool that will be accessed and used not only by the public agencies, but also by the private sector and individual households that are managing forests or whose livelihoods depend on forest resources. Ideally, the forest system will function as a motor to promote the participation of all stakeholders who have an important role to play in the sustainable management of the precious natural resources of this country. It's not always easy to put into practice the fine principles of good governance. Therefore, we are very proud to partner with the government of Vietnam in its efforts to produce tangible results to promote transparency and accountability in the forest sector. During the recent years, Vietnam has made a remarkable progress in poverty reduction, has reached the status of being a lower middle income country. As many bilateral donors, also Finland is looking ahead to move, as many call, from aid to trade and beyond. Although the end of the bilateral assistance will mark an end of a certain era, I would like to emphasize the opportunities that are yet to be further explored to strengthen the collaboration between the countries. The future cooperation should not only limit itself to the private sector, but continue and grow between, for example, scientific and research institutions, as well as universities and other educational structures. Về đội ngũ cán bộ giảng dạy, hiện nay trường đại học Liên có các đội ngũ cán bộ giảng dạy với tổng số gần 1.300 ở tại cơ sở chính Xuân Mai và cơ sở 2 Đồng Nai. Số lượng sinh viên hiện đang theo học tại trường là 18.000 ở các bậc hệ. Sau 50 năm, nhà trường đã đào tạo được gần 32.000 kỹ sư và cử nhân, đào tạo được 2.300 thạc sĩ, gần 60 tiến sĩ. Đồng thời, nhà trường cũng đã đào tạo được trên 300 kỹ sư, thạc sĩ, tiến sĩ cho các bạn đến từ Lào và Campuchia. Về đào tạo, các chuyên ngành đào tạo, nhà trường ngày nay đang vận hành đào tạo với 22 chuyên ngành. Nhiều bạn có thắc mắc tại sao trường Liên phải đào tạo nhiều chuyên ngành như vậy. Tôi xin báo cáo các quý vị hiểu cái xu hướng phát triển hiện nay của thế giới nói chung cũng như là của đất nước Việt Nam, cái tính liên ngành đã được lồng ghép trong tất cả các loại hình. Do đó, nhà trường vẫn duy trì các ngành đào tạo chính, đào tạo truyền thống về lâm nghiệp như các lĩnh vực về lâm sinh, lĩnh vực về công nghiệp rừng, lĩnh vực về kinh tế chính sách nông nghiệp. Thì nhà trường có đào tạo các ngành liên quan, mang chất là liên ngành để phục vụ cái nhu cầu của xã hội, phục vụ cái sự nghiệp phát triển của đất nước.
Nhà trường đến đây đang vận hành đào tạo 7 ngành thạc sĩ và 5 ngành tiến sĩ. Đây là những câu hỏi rất nhiều các đại biểu quốc tế hay hỏi tôi và thắc mắc là tại sao mà cái mô hình đào tạo nhà trường lại có một cái điểm khác biệt so với nhiều quốc gia trên thế giới, đó là cái số lượng loại hình về thạc sĩ và tiến sĩ thấp hơn rất nhiều so với cái số lượng các ngành đào tạo của một đại học. Ở nhiều trường đại học trên thế giới mà tôi được thăm thì cái ngành đào tạo về thạc sĩ và tiến sĩ là rất lớn hơn, thậm chí lớn hơn nhiều so với đào tạo ở đại học. Đây cũng chính là một cái điểm mà nhà trường định hướng trong tương lai phải phấn đấu mở rộng đào tạo các ngành về thạc sĩ và tiến sĩ để mà đáp ứng được yêu cầu nhân lực của đất nước. Về khoa học công nghệ thì trong 30 năm trường đại học nông nghiệp đã thực hiện nhiều đề tài dự án quốc gia, dự án cấp địa phương và dự án quốc tế với cái kinh phí cho khoa học công nghệ từ nhiều nguồn khác nhau, thì nhà trường cũng đã triển khai và thực hiện được hàng triệu đô la cái kinh phí từ nguồn hoạt động khoa học và chuyển giao công nghệ. Về hợp tác quốc tế thì nhà trường xác định đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm, nên nhà trường vẫn thường xuyên duy trì hợp tác quốc tế với các đối tác truyền thống trong khu vực như Lào, Campuchia, Thái Lan, Philippines, Malaysia v.v. ở các nước Đông Nam Á, đồng thời duy trì phát triển hợp tác quốc tế với nhiều tổ chức, nhiều quốc gia trên thế giới như Đức, Cộng hòa Liên bang Nga, Hà Lan, Phần Lan và Úc, Mỹ và nhiều quốc gia khác mà nhà trường đã có cái quan hệ truyền thống và đang tạo lập những quan hệ mới trong tương lai. Đồng thời trong cái chiến lược phát triển nhà trường tôi cũng luôn quan tâm phối hợp với các tổ chức trong và ngoài nước như tổ chức thảo, tổ chức UNDP, World Bank, WWF, ITTO, JICA, INVER, GIZ v.v. Đó là những tổ chức thường xuyên hỗ trợ cho nhà trường trong các hoạt động đào tạo, nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ. Trên cơ sở phát triển nhà trường, hướng tới phát triển nhà trường bền vững và hội nhập, nhà trường có một số cái định hướng chiến lược chủ yếu. Cũng xin báo cáo với quý vị đại biểu về chiến lược nhà trường với phủ khắp trên rất là nhiều mảng, từ đào tạo, phát triển đội ngũ, khoa học công nghệ, xây dựng cơ sở vật chất, tài chính và các lĩnh vực khác. Trong cái khuôn khổ của thảo luận hôm nay, tôi xin trình bày một số cái định hướng trên 3 cái mảng chính, 3 nhiệm vụ chính của nhà trường. Đó là nhiệm vụ về đào tạo, nhiệm vụ khoa học công nghệ và nhiệm vụ hợp tác quốc tế. Các định hướng ở các mảng khác như về xây dựng cơ sở vật chất, về phát triển đội ngũ, về tài chính v.v. cũng đã được trình bày trong kỳ yếu của hội thảo và các quý vị có thể tham khảo sau. Thứ nhất, về định hướng chung là mục tiêu chung và định hướng chất lượng. Nhà trường phấn đấu để tạo lập nhà trường là một cái nơi làm việc để phát huy tối đa cái khả năng của từng tổ chức và từng cá nhân. Cái mục tiêu này muốn nói về cái môi trường tác nghiệp cho từng tổ chức và từng cá nhân nhà trường. Mục tiêu hai, phát huy nội lực và mở rộng hợp tác đối với các đối tác trong và ngoài nước để xây dựng năng lực thực hiện các nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của xã hội về đào tạo, nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ. Mục tiêu thứ ba là xây dựng hệ thống tổ chức và cơ chế quản lý có khả năng dự báo nhu cầu, xác định những điểm mạnh, điểm yếu, những khoảng trống trong hệ thống để có phản ứng và có những thay đổi kịp thời. Mục tiêu thứ tư, nhà trường phấn đấu đến năm 2020 nằm trong top 50 đến 60 của các trường đại học trong Việt Nam và phấn đấu đến năm 2030 nằm trong top đến 2050.
6 7 chục quốc tế về nhưng mà còn dự cái hội thảo xong đa số đi tham quan đất nước, còn hôm nay thì khoảng 20 khách quốc tế. Đây là các cái đối tác mà chúng em hợp tác trong chương trình liên tiến. Đây có nhiều chương trình liên tiến đâu? Báo cáo có một là chất lượng cao. Mình ở đây hợp tác trực tiếp với trường Việt. Cái liên tiến chúng em hợp tác với đại học Colorado. Trong chương trình đó thì báo cáo có chương trình là chúng em mời 50% cái giáo viên của Mỹ Đức sang dạy, còn 50% giáo viên là người của các thầy ở đây mình đi đào tạo ở nước ngoài. Cái chương trình đấy bắt đầu từ năm nay. Dạ không, chương trình nhưng mà sau đó thì là toàn bộ những ngày của năm. Sinh viên có cơ hội đi sang Colorado. Dạ có. Là những người xuất sắc làm vậy. Cái lớp ấy thì được bao nhiêu sinh viên? Dạ, báo cáo với ban chủ tịch là một lớp của chúng em bây giờ 6 chục. Cái lớp mà nó học toàn bộ cái này. Đấy, 6 chục mà được bao nhiêu sinh viên đào tạo bằng cái chương trình này? dạ đấy, tức là 4 khóa rồi ạ. 4 khóa rồi. 80 môn này sẽ có một khóa tốt nghiệp. Khi mà ký bằng thì là cả hai bên đại học đều Mỹ. Họ sang họ sát hạch rất bắt là buộc nó phải nâng cao trình độ tiếng Anh. Đây bên kia đang có 2 giáo sư của trường. Thế là báo cáo với chủ tịch đây là em là viện trưởng thành viên giáo sư tiến sĩ Trần Hữu Nguyên, Nguyên là hiệu trưởng nước nghe chúng em. cái thầy gì ở đây trẻ quá thì vì quản lý thôi, vì quản lý. Còn đây báo cáo với phó chủ tịch đồng chí Phạm Văn Hiển, phó hiệu trưởng, phó sư tiến sĩ sẽ tiếp tục mời phó chủ tịch sẽ trao huân chương và công bố quyết định tặng bằng. Trong chuyên nghiệp giảng ngành, khoa có 59 giảng viên, trong đó có 5 phó giáo sư, 18 tiến sĩ, 23 thạc sĩ. Ngoài ra còn có nhiều chuyên gia từ các cơ sở sản xuất, viện nghiên cứu tham gia quá trình đào tạo. Khoa hiện đang đào tạo 3 ngành của đại học là công nghệ chế biến lâm sản, thiết kế nội thất và công nghệ vật liệu. Một ngành học thạc sĩ và tiến sĩ là chế biến lâm sản. Khoa đào tạo được hơn 3.000 kỹ sư cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Khoa là trung tâm đào tạo nghiên cứu khoa học có chất lượng cao trong lĩnh vực chế biến lâm sản, đã chủ trì nhiều đề tài cấp nhà nước, cấp bộ, cấp tỉnh, thành phố, giải quyết các vấn đề theo hướng nâng cao chất lượng gỗ, nâng cao giá trị rừng trồng, góp phần công nghiệp hóa, hiện đại hóa ngành nông nghiệp và giải quyết vấn đề thực tiễn của các địa phương. Một số công trình nghiên cứu khoa học đã đạt được giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam Ipotech và giải thưởng tài năng khoa học trẻ Việt Nam của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Khoa chế biến lâm sản đã tham gia các dự án quốc tế và hợp tác đào tạo với một số nước trên thế giới như Đức, Nhật, Úc, Italia, Hungary và Trung Quốc. Đã có nhiều giảng viên, sinh viên nước ngoài đến thỉnh giảng và làm nghiên cứu thực tập tốt nghiệp tại khoa. Khoa nghiệp sử dụng có môn cơ khí lâm nghiệp của Học viện Nông lâm. Năm 1995, khoa được tái thành lập với tên gọi là khoa công nghiệp và phát triển nông thôn. Đến năm 2008 thì đổi tên thành khoa cơ điện và công trình. Khoa có nhiệm vụ đào tạo 4 ngành học ở bậc đại học gồm kỹ thuật cơ khí, công nghệ kỹ thuật cơ điện tử, công nghiệp phát triển nông thôn và kỹ thuật công trình xây dựng. Đào tạo bậc thạc sĩ, tiến sĩ một ngành là kỹ thuật cơ khí. Khoa có một trung tâm thí nghiệm thực hành bao gồm 18 phòng học với trang thiết bị máy móc hiện đại nhất trường. Các phòng thí nghiệm này đã hỗ trợ đắc lực cho đào tạo, nghiên cứu khoa học trong và ngoài nhà trường. Trong công tác nghiên cứu khoa học đã tham gia và chủ trì thành công 3 đề tài trọng điểm cấp nhà nước, 2 dự án sản xuất thử nghiệm, nhiều đề tài cấp bộ, cấp cơ sở và trên 100 công trình nghiên cứu khoa học của sinh viên. Tổ chức cho sinh viên tham gia những hội thi Robocom, Olympic, cơ học toàn quốc. Kết quả đạt được 1 giải nhì, 2 giải ba. Với những thành tích xuất sắc, khoa cơ điện và công trình đã được Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, hiệu trưởng trường và các tổ chức đoàn thể tặng thưởng nhiều bằng khen. Tiền thân có tên gọi là khoa kinh tế lâm
nông nghiệp với 3 bộ môn ban đầu là kinh tế nông nghiệp, kinh tế sinh nghiệp và hạch toán thống kê. Năm 1990, khoa kinh tế nông nghiệp sát nhập vào khoa lâm học. Năm 1995, khoa được tái lập lại và được đổi tên thành khoa kinh tế và quản trị kinh doanh, được đào tạo bậc đại học 6 ngành là kinh tế nông nghiệp, quản trị kinh doanh, kế toán, quản lý đất đai, hệ thống thông tin, đào tạo bậc học thạc sĩ một ngành là kinh tế nông nghiệp. Khoa kinh tế và quản trị kinh doanh đã không ngừng phát triển vào mọi mặt. Đội ngũ cán bộ giảng dạy của khoa hiện có 108, trong đó có 11 tiến sĩ, 61 thạc sĩ và 36 kỹ sư cử nhân đáp ứng quy mô phát triển trường và các nhu cầu của xã hội. Lĩnh vực nghiên cứu của khoa học chính của khoa là chính sách phát triển nông nghiệp, kinh tế tài nguyên, tài chính kế toán, đổi mới và phát triển lập trường quốc doanh, cổ phần hóa doanh nghiệp, công nghệ thông tin, công nghệ kỹ thuật quản lý đất đai. Trong hợp tác quốc tế, khoa đã liên kết đào tạo chương trình 2+2 ngành quản trị kinh doanh học viện lâm nghiệp Tây Nam của Trung Quốc. Khoa hiện đang quản lý đào tạo là 582 học viên cao học, 4.276 sinh viên đại học chính quy, 382 sinh viên vừa học và làm và 590 sinh viên đại học liên thông. Từ nơi đây, hàng ngàn sinh viên đã tốt nghiệp và đang đóng góp trí tuệ và công sức vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và phát triển nông thôn cho đất nước. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt. Cơ cấu tổ chức gồm có ban giám đốc, 6 ban chức năng, 6 ban chuyên môn và 4 trung tâm. Cơ sở 2 có trên 5.000 học sinh sinh viên, trong đó có 4.100 sinh viên đại học và 590 học viên cao học. Được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao cho 1.500 ha rừng nằm trong khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai và 5,6 ha đất ở huyện Trảng Bom. Các kết hợp trồng được 480 ha rừng kinh tế ở Tánh Linh, Bình Thuận, Ninh Thuận, Bắc Ái để xây dựng các mô hình thực tập và nghiên cứu khoa học. Triển vọng lớn mạnh và phát triển của cơ sở 2 trường đại học lâm nghiệp Việt Nam.
địa phương đã thể hiện sự quan tâm hết sức to lớn của Đảng, của nhà nước, của chính phủ, của nhân dân và của toàn xã hội đối với sự nghiệp đào tạo nói chung và trường Đại học Nông nghiệp nói riêng. Đây là nguồn động viên và cổ vũ hết sức lớn lao đối với các thế hệ thầy trò, cán bộ viên chức của trường Đại học Nông nghiệp. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn và xin kính chúc quý vị đại biểu mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công. Kính thưa đồng chí Phó Chủ tịch nước, đồng chí Bộ trưởng cùng các quý vị đại biểu, cách đây vừa tròn 50 năm, ngày 19 tháng 8 năm 1964, trường Đại học Nông nghiệp được thành lập theo quyết định 127/CP của Hội đồng Chính phủ với những nhiệm vụ chủ yếu được giao: đào tạo cán bộ khoa học kỹ thuật, cán bộ quản lý, nghiệp vụ có trình độ đại học và trên đại học cho ngành nông nghiệp, bồi dưỡng cho cán bộ các cấp của ngành nông nghiệp những nguyên lý cơ bản về khoa học kỹ thuật và nghiệp vụ quản lý của ngành, nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ, góp phần vào việc tổng kết kinh nghiệm và xây dựng lý luận về nghiệp vụ và kỹ thuật của ngành nông nghiệp. Đây là một sự kiện lịch sử đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển của ngành nông nghiệp nói riêng và của đất nước nói chung. Từ ngày thành lập đến nay, trải qua nhiều thời kỳ phát triển của đất nước, các thế hệ thầy trò, cán bộ viên chức của trường Đại học Nông nghiệp đã vượt qua nhiều khó khăn, thử thách, từng bước xây dựng trường phát triển về mọi mặt, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ được giao. Nhìn lại lịch sử phát triển của nhà trường, chúng ta có thể thấy sự phát triển và lớn mạnh của trường Đại học Nông nghiệp từ ngày thành lập đến nay qua hai thời kỳ chính. Thời kỳ 1964 đến 1984, trường đóng quân tại Đông Triều, Quảng Ninh, và thời kỳ từ năm 1984 đến nay, trường chuyển về Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội. Thời kỳ thứ nhất, đây là 20 năm đầu, trường mới thành lập với nhiều khó khăn hết sức gay go, đặc biệt là thời gian đất nước chiến tranh từ năm 1964 đến năm 1975. Năm 1964 là năm giặc Mỹ bắt đầu leo thang chiến tranh ra miền Bắc, thì cũng chính năm đó từ khoa Lâm học và tổ cơ giới khai thác nông nghiệp tách từ trường Đại học Nông lâm Hà Nội. Trường Đại học Nông nghiệp đã ra đời tại cơ sở cũ của trường học sinh miền Nam ở xã Bình Dương, huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, với 128 cán bộ, trong đó có 98 cán bộ giảng dạy, 456 sinh viên ở 4 ngành học. 11 năm liên tục sau đó, thầy trò nhà trường vừa đào tạo, nghiên cứu khoa học và phục vụ sản xuất, vừa tham gia phục vụ chiến đấu tại trường và ở nhiều địa điểm sơ tán: Chí Linh, Hải Dương, Hữu Lũng, Lạng Sơn, Ma Siêu, Sơn Động, Hà Bắc. Có hàng trăm sinh viên ưu tú các khóa 14, 15, 16 và tương đương, cùng nhiều giảng viên, cán bộ viên chức của trường đã gác bút nghiên nhập ngũ lên đường chiến đấu. Nhiều người đã anh dũng hy sinh, nhiều người đã để lại 66 xương máu của mình. QĐ-CTN Hà Nội ngày 4 tháng 4 năm 2014 quyết định về việc tặng thưởng huân chương độc lập. Chủ tịch Anh cả bộ ơi, anh đi xuống đây. Anh ơi. Kính thưa quý vị đại biểu khách quý, nhân kỷ niệm 50 năm ngày thành lập trường, Phó Chủ tịch nước tặng bức tranh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh với mong muốn thầy và trò nhà trường phát huy hơn nữa thành tích đã đạt được, ra sức học tập, rèn luyện và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.